cái video này nó phải là một cái cuộc gọi á, thì mình muốn cho các bạn thấy được một cái góc nhìn đa chiều hơn là cái góc nhìn mà mình kể cho các bạn nghe. Thì để giới thiệu một chút, mình là Thư và đây là Cai. Cai là một thanh niên dẫn kênh và là một người bạn, một người anh em, cũng là một người thầy của mình. Thì giới thiệu ngắn gọn là đủ. Mà các bạn vừa có một sự mất mát nào đó từ người thân hoặc là thú cưng, một người bạn nào đó các bạn yêu quý, và các bạn xem video này thì đây là thông điệp dành cho các bạn. Tụi tôi có hơi vui quá, xin lỗi. Thực ra là cái này dựa trên một câu chuyện vừa mới xảy ra với mình cách đây chắc là 2-3 ngày. Câu chuyện bắt đầu từ việc là mình ra Hội An năm 2023 và mình sống ở Hội An. Thì lúc mà mình gần có quyết định là mình sẽ về lại Bảo Lộc. Bảo Lộc là quê của mình, để mình sinh sống. Thì lúc đó mình có nhận nuôi một chú chó. Thực ra mình không có tính nhận nuôi chó trong thời điểm này, nhưng mà mọi người biết đó, nhân duyên trời định bằng một cái thế lực nào đó thì mình đã nhận nuôi chú chó này. Và trong vòng mấy tiếng đồng hồ mình nhận nuôi á, cái bạn chó này bạn biết mình là chủ. Bạn nó biết tên của bạn đó luôn. Kiểu như bạn nó chưa có tên nha mọi người. Lúc mà mình nhận nuôi thì bạn nó cũng lớn, chắc khoảng 3 tháng tuổi rồi. Là cảm giác rất là hiểu chuyện á. Và mình đặt cho bạn nó tên là Quýt. Thì mình hay kêu Quýt ơi, Quýt ơi, Quýt ơi, Quýt ơi. Là bạn nó tự giác, bạn nó biết bạn nó tên Quýt. Mình không biết sao, mới nói 1-2 lần mà bạn nó đã biết là bạn nó tên Quýt, và bạn nó biết mình là chủ mới. Thì lúc nào cũng lăn xăng đi theo mình. Chắc hồi trước thích ăn quýt quá, bây giờ thích từ quýt. Không, cái từ quýt nó xuất hiện từ cái từ sweet, là từ ngọt ngào trong tiếng Anh á. Tại vì con bé chó này bé chó này rất là dễ thương, rất là ngọt ngào, cho nên tôi đọc là quýt, cho nên bớt sweet. Nói chung là vậy. Đến lại cất. Mình nhận nuôi quýt vào tháng 1 năm 2024. Cái thời điểm mình quay video này là ngày 31 tháng 1, tức là chưa tròn 1 tháng nha. Thì Quýt dạy cho mình rất là nhiều bài học về tính kiên nhẫn, về tính nữ. Thì mình nghĩ là cuộc sống của mình với Quýt sẽ êm đềm trôi qua ở Hội An cho tới ngày Tết mình về đi. Nhưng không, thanh niên cai này đã nhận được thông điệp từ đội hướng dẫn tâm linh của mình và liên tục nhắc nhở mình là phải về Bảo Lộc liền. Xong mình kiểu là không biết tại sao mình phải về Bảo Lộc. Mình rất là chê cái idea này. Một cái lý do chính đáng nào để đi về Bảo Lộc á. Đúng, tôi chưa có thấy được cái, tôi chưa cảm thấy là tôi đi về Bảo Lộc, không có một cái gì để tôi về hết. Thì tất cả những gì mà tôi nói thời điểm đó là phản kháng lại cái thông điệp này. Tôi không muốn nghe theo cái chuyện đi về liền. Nhưng mà đó, nói chung là cuộc sống này, cách mà để sống nhẹ nhàng nhất là mình cứ thả lỏng và nghe theo thông điệp. Thì tôi đã nghe theo thông điệp và tôi chở Quýt về từ Hội An về Bảo Lộc bằng xe máy. Bây giờ tôi sẽ đi thay nhớt xe, tăng sinh xe, sau đó chở con Quýt trên chiếc xe này từ Hội An về Bảo Lộc. Biết nói gì luôn. Đi có Quýt rồi. Quýt tới rồi. Úi chà ơi. Đi con đi với anh Thư không? À đau. Trời ơi, suốt ngày cắn, đau chết. Let's go. Quýt ở đằng sau, tôi chạy xe đằng trước bằng xe máy. Thì cái hành trình này diễn ra trong vòng 4 ngày. Cái dễ thương quá, em bé nhà ai mà dễ thương thế nhờ. Trời ơi. Coi dễ thương nè. Có chịu khó nha. Tới nơi rồi mình đi chơi nha. Ok. Sinh ra ở Hội An nhưng mà chuẩn bị đi về miền núi ở. Let's go. Về tới Bảo Lộc thì Quýt về nhà vui vẻ. Sau sáng dậy đi ngắm bình minh với tôi, đi chơi, đi bơi. Đó, xong rồi tôi đi chợ. Nói chung là Quýt rất là vui vẻ ở đây. Cho đến một ngày, thì tôi nhớ là ngày cho tới ngày thứ 7 thì Quýt có dấu hiệu của bị mệt á. Bị mệt, hơi xìu người một xíu. Và tôi thấy Quýt đi ăn cỏ.
thường á chó nó sẽ ăn cỏ để mà thải ói ra, để thải ra. Thì tôi nghĩ là bà nội này bả đi chơi, bả đi ăn trúng gì rồi xong bả khó chịu thì bả phải ăn cỏ để bả thải ra. Xong rồi cái sáng chủ nhật á, là tôi thấy rất là mệt luôn, Quýt cảm thấy mệt, tôi thấy Quýt mệt dần cho tới trưa chủ nhật á, thì Quýt đứng trước cửa nhà tôi, không vô nhà nha, đứng trước cửa nhà nhìn cái kiểu là nhìn rất là tội luôn, rất là thương. Thì tôi mới ra tôi bồng vô trong phòng, tôi bưng vô phòng tôi ẵm nhà ẵm con vậy nè má, tôi ẵm như vậy. Xong rồi lúc đó nhìn vô mắt của Quýt thì tôi thấy được cái ánh mắt của sự tạm biệt á, tôi thấy giống như nó kêu là bye bye tao đi đây. Xong tôi buồn, tôi buồn, xong buồn ơi là buồn luôn. Nguyên ngày hôm đó tôi đã nhắn tin cho Cai, tôi xin hỏi Cai nếu mà Cai có nhận được thông điệp gì từ Quýt thì có thể nói với tôi, nhưng không, thanh niên Cai không nhắn gì hết, không đặt điện thoại luôn. Rồi tôi biết lúc này tôi cần xử lý tình huống một mình, nhưng mà tới buổi trưa hôm đó tôi cảm giác không ổn, tôi phải gọi Cai gấp. Ít khi nào tôi gọi Cai đột ngột, thì tôi gọi Cai xong lúc đó tôi nhớ là tôi khóc hu hu. Tôi khóc hu hu. Không biết Quýt vì sao, hỏi giùm coi là Quýt có nói gì với Cai không, kiểu như 2 giờ sau của Quýt có nói gì với Cai không để tôi chuẩn bị tinh thần tôi biết. Thì lúc đó Cai kêu là Cai không có nghe được thông điệp gì hết, Cai chỉ nghe được là Quýt nói cảm ơn, đúng không? Cai nói là Cai chỉ nghe được cảm ơn. Xong tôi nhớ là tôi đã khóc chừng 5 phút không Cai, tu 5 phút khóc. Tôi ôm Quýt trong tay, xong cái nó nằm xìu vậy nè, cái tôi khóc. Tôi kiểu thì mới tới mà đòi đi sớm như. Xong cái tự nhiên tôi tỉnh lại liền luôn, một khoảnh khắc tự nhiên tôi thấy là tôi khóc xong rồi thì sao á, cái tôi cảm nhận được cái thông điệp mà 2 giờ sau Quýt gửi đến là Quýt đã hoàn thành xong cái hành trình của Quýt rồi. Và nếu mà cái gì cần diễn ra thì nó sẽ diễn ra, và nó chỉ là đơn giản là một hành trình linh hồn thôi. Thì xong lúc đó tôi hết buồn luôn, tôi vui vẻ lại. Tôi tỉnh queo lại, mà Quýt vẫn mệt nhưng Quýt vẫn nằm. Thì sau đó Cai có hướng dẫn cho tôi là, không phải hướng dẫn mà là Cai cũng nhận được thông điệp là cho Quýt uống nước gừng, đúng không? Gừng và nước chanh đó. Sau đó thì bà nội Quýt còn kêu Cai quay video lại nữa. Hiểu không? Chanh gừng hả? Sao uống nhưng mà con người quá vậy? Hỏi đúng chưa? Hỏi là tôi coi uống chanh gừng hả? Đúng không? Mà nội có một vài thứ con chó nó uống không được như con người, tôi không biết là cái nào được cái nào không. Chanh gừng hả? Bà nội nếu mà bà bệnh mà cũng có chanh gừng nói chuyện. Tư liệu này quay làm gì, đang mốt làm vlog hả? Ý là Quýt muốn nổi tiếng đúng không? Quýt muốn là mình là một chú chó mà ra đi tuyệt vời cái gì? Mình phải đi từ đỉnh cao, mình phải đi trong sự chanh gừng. Con gì chị sao con? Nói con nào xin lỗi nhé. Cái thứ đấy dài phải nằm không vừa ghế nữa rồi. Bữa đi bự lắm. Trời ơi không ngờ cái hộp đồ ăn mua cho Quýt chưa ăn xong rồi nó muốn đi rồi. Từ giả dân gian đi về. Kiếp sao quay lại? Hả? Bà nói bà chưa có chết mà làm gì bà ngồi bà thấy ngoài gì? Chưa chết hả? Bà chưa đi đúng không? Ok nhá. Vậy là con buồn. Hả? Cái này tự dạy. Vậy hả? Đây cũng thích bật cái mẹ luôn. Làm gì mẹ đâu con đâu rồi gì? Ai nói gì? Bà nói bà đang ngồi mà thấy mẹ luôn. Ủa vậy hả? Ấy là thở không được đúng không? Ý là thở không được phải không? Vậy giờ làm gì? Pha dưới được không? Thôi đi pha chanh gừng nha, nói chanh gừng chưa pha mà cứ đi cái đầu thở không được, cứ đi hoài gì? Bực bội. Thông cảm tôi không hiểu hay không? Cái gì ra phải hiểu, phải nói mới hiểu được. Ok, cái mềm này, mình nhớ cái mềm con xoài đi. Xoài được không? Xoài này hơi bự. Xoài này bự quá. Lấy cái áo mát, đợi xíu. Muốn tìm món tối. Chó mắt quá hả? Tôi ra pha chanh gừng cho Quýt. Tôi chỉ thấy ở trong đầu là cái chanh gừng thôi. Ok. Cái gừng nó quan trọng lắm đó. Gừng quan trọng hả?
À, gừng là uống cho để dễ tiêu, bị khó tiêu. Gừng độc lắm. Phải có gừng mới được hả? Chứ gừng bự lắm, bự hơn chị xanh. Ok. Mà phải có nước uống mới được hả? Hay là Sao? Có cái đó là được. nhảy nhét như họng mình đây. Gừng không có sợ ăn không được hết. Mấy ta thì dễ nó không được. Ok. Sao bà nậu này bà biết điều quá, biết lửa quá. Đi nha. Bye bye Cai đi, cảm ơn Cai. Bye. Alin hãy đi nhảy đầm. Quýt nằm đây suy nghĩ coi mình có nên ở lại trái đất tiếp không, đang suy nghĩ là tôi có nên ở hành tinh này nữa không, hay tôi đi chọc ngoài đi nó ngủ. Bye bye, thank you, tôi sẽ update sau vậy. Bye bye. Thì đó, Quýt nằm như vậy trong phòng. Tôi mở ôm chanting 528 Hz cho Quýt nghe mấy tiếng đồng hồ liên tục từ trưa tới chiều, và uống nước gừng. Thì Quýt nằm đó ngủ chả bãi Quýt ngủ vậy nè. Thì cho tới chiều thì tôi bưng Quýt ra cho uống nước gừng thêm một lần nữa. Thì lúc đó là Quýt yếu lắm rồi, và người Quýt rất là hôi, giống như là mùi của nước dãi á, kiểu vậy á, nó hôi lắm. Xong cái tôi thấy Quýt đi phân lỏng ra máu, tôi đang bồng như nè, xong cái xè rơi xuống. Tôi nhìn xong rồi tôi cũng không biết nói gì hơn, mà thực ra là lúc đó tôi không có buồn nữa. Lúc đó tôi rất là bình thường, tôi rất là bình tĩnh rồi, tôi cảm giác như là nó diễn ra thì nó diễn ra thôi á. Thì đó. Nhưng mà mọi người biết gì không, buổi sáng ngày hôm đó thì khi tôi test năng lượng của Quýt bằng cái vòng này nè thì nó quay ngược chiều. Và thường khi mà cái này chắc là để Cai nói dễ hiểu hơn về cái này, cái vòng này nè. Bà nội này không nói thì lại để tôi nói nữa. Nói chung là cái vòng kim cang bồ đề này, hay bất kỳ một cái vật nào mà mọi người tác ý với cái vật đó, mà để cái vật đó lên, ví dụ nha, cái vòng này tôi để lên trên tay tôi, mà cái vòng này nó quay cùng chiều kim đồng hồ, tức là năng lượng của cái vật đó và tôi ok, hoặc cái vật này đang có năng lượng ok, thấy không? Nghĩa đang quay cùng chiều nè, tức là tôi với bản thân tôi đang ok lắm, bản thân đang hòa hợp. Hiểu không? Kiểu vậy. Thì buổi sáng hôm đó lúc mà tôi để lên người Quýt á, thì cái vòng nó quay ngược chiều, tức là Quýt đang không ổn. Thì bằng tất cả định lực mà tôi có, tôi đã gửi năng lượng tình yêu thương của mình đến với Quýt. Thì nó chỉ giúp cho cái vòng này đứng yên tại chỗ thôi, chứ nó không quay cùng chiều. Nó đang ngược chiều gì đúng không? Xong nó đứng yên tại chỗ, và đứng yên tại chỗ như vậy rất lâu. Lúc đó thì tôi hiểu là tôi không thể nào là không làm hơn được nữa. Nhưng mà sau buổi trưa đó, mà sau khi uống nước gừng xong á, vừa mới uống xong á, thì tôi test á, thì tôi thấy cái vòng nó quay cùng chiều nha, quay với Quýt cùng chiều. Xong tôi nghĩ là ok, các bạn tế bào của Quýt đã đón nhận được cái sự hỗ trợ này. Năng lượng hân hoan, hoan hỷ, vui vẻ, sống lại với bản thể cao hơn, quay cùng chiều, hiểu không? Thì nó quay cùng chiều như vậy cho tới khi lúc Quýt mất luôn. Quýt, tôi vẫn mở ôm tranh tinh cho Quýt nghe liên tục. Xong tôi thấy hơi thở của Quýt yếu dần, cái bụng của Quýt nó phập phồng yếu dần á. Thì lúc đó là 9:35 thì phải. Thì lúc tôi thấy Quýt không thở nữa rồi đó, là tôi biết Quýt đã đi. Mà tôi để cái vòng lên kiểm tra thì cái vòng kim đồng hồ vẫn quay cùng chiều. Và tôi cảm nhận được Quýt ra đi trong sự nhẹ nhàng á. Và các tế bào của Quýt cũng vui vẻ với chuyện này nữa, với cái hành trình vừa được diễn ra. Lúc đó tôi chưa có buồn lắm, tôi đang vui, tức là phải vui mà tôi kiểu ok, nó đã diễn ra, nó đang diễn ra như vậy. Xong cái hồi tôi nhìn Quýt một hồi, cái tôi mắc khóc mọi người. Tôi rất là buồn, lúc đó tôi buồn ơi là buồn, tôi cảm thấy tôi buồn ơi là buồn, khóc tu. Xong cái Quýt có thấy cái tôi khóc nhiều quá, linh hồn Quýt có thấy tôi khóc nhiều quá, và có liên hệ với Cai, thông qua Cai để gửi một bài thông điệp đến với tôi. Thì khúc này thôi Cai nói đi, tôi mệt quá, nói nhiều quá.
Nói làm kênh này tôi không nghĩ tôi nói gì vậy luôn. Thì Không Lúc đó bình tôi thường nó nhớ nói nhiều mà làm kênh nó còn nói nhiều hơn nữa. quái đẹp. Thì lúc đó tôi nhớ là tôi có ôm, tôi khóc. Tôi khóc thiệt với mọi người. Mọi người có biết cái cảm giác là mình mất thú cưng không? Kiểu mình mất đi một người bạn rất là ấy. Tôi khóc tu xong cái Tú bồ tôi ôm tôi lại, xong tôi có nói với Tú một câu là từ giờ không nuôi chó nữa đâu. Tại vì trước Quýt thì tôi cũng đã mất một vài người bạn như vậy á, mà tôi lười kể quá, tôi kể trường hợp Quýt thôi. Lúc đó tôi thấy có một sự mất mát rất là lớn, thấy một cái sự kiểu tại sao mấy bà nội này cứ tới với tôi có một thời gian ngắn rồi đi liền, kiểu không có muốn ở lại lâu với tôi rất là tủi thân khúc đó. Cho nên tôi nói với Tú là tôi không nuôi chó nữa đâu. Xong tôi khóc cả đời. Xong cái Kai nhắn tin cho tôi, Kai nhắn tin thông qua Kai là higher self của Quýt, thông qua Kai nhắn tin cho tôi kêu là bạn higher self của Quýt tên là Alin nha. Tụi tôi có duyên được gặp gỡ và nói chuyện, không phải gặp gỡ, tụi tôi có duyên được nói chuyện với gia đình linh hồn của mình, một vài thành viên gia đình linh hồn của mình, và tôi có biết một thành viên trong đó tên là Alin. Thì Alin là chính là Quýt. Alin có nói là tôi nè mẹ, có gì đâu mà khóc mẹ, tôi đi rồi mà tôi thấy mẹ khóc tôi phải quay lại. Alin kêu là trời ơi, thấy cái xác của tôi mừng gần chết. Có gì đâu buồn. Thì Alin nói là Alin đã hoàn thành xong kiếp sống này, không muốn làm chó nữa, làm vậy đủ rồi, vui vẻ vậy đủ rồi. Và Alin cũng đã đồng hành cùng với tôi trong cái hành trình đi từ Hội An về Bảo Lộc. Vậy là đủ. Nói chung là không có gì để mà nuối tiếc trong cái kiếp sống hiện tại của Quýt nữa. Và cái đó là một quyết định cho cái hành trình lớn hơn của Quýt vậy thôi. Thì lúc đó tôi hết buồn, tôi vui thiệt mọi người. Lúc đó tôi nói chuyện với Alin tôi thấy mắc cười thiệt cái bà nội điên này. Thì đó là cái câu chuyện của tôi biết là khi mà mình nói góc nhìn này ra với mọi người á thì sẽ có rất nhiều người khó hiểu. Tại vì cái chết với mọi người là một cái thứ gì đó nó quá là kinh khủng. Với con người tụi mình ở đây, cái chết nó như là một sự chấm hết ấy. Cho nên là tôi muốn làm cái video này có mặt Kai ở đây nữa để cho mọi người có một cái góc nhìn rộng hơn. Mình nhìn không phải nhìn bằng con mắt vật lý ấy, thì mình sẽ không thấy buồn nữa, mà mình an yên hết với những cái hiện tướng này. Thì đó, nó là như vậy đó. Và tôi cũng có hỏi Quýt là tại sao Quýt đi mất, Quýt bị bệnh gì mà mất. Và nếu thì Quýt cũng trả lời là bà Alin á cũng trả lời là bị ca rê mất đó mẹ, nhưng mà nếu mà không bị bệnh thì cũng sẽ lựa chọn một cái lý do khác để mất thôi. Mọi người hiểu không? Tức là mọi người có thể tự trách bản thân mình tại vì mình không làm điều này, tại vì mình đã làm điều kia cho nên thú cưng của mình mới bị như vậy, tại vì mình không để ý cho nên nó bị bắt, hoặc là tại mình chích ngừa thiếu một mũi, hay là tại mình không để ý mà cho thú cưng mình đi chơi lông nhông ăn bậy bạ. Tức là có rất là nhiều lý do để bạn có thể đổ lỗi cho bạn tại vì sao mà thú cưng của bạn mất, hoặc là tại vì sao mà một người thân yêu của bạn bị mất chẳng hạn. Nhưng mà thật ra là đó là quyết định của họ, đó là quyết định của linh hồn họ. Linh hồn họ đã dẫn dắt họ để có những chuyện như vậy. Tại vì đó, nếu mà nó không vì lý do này thì cũng sẽ vì lý do khác thôi. Tại vì họ đã không muốn, họ đã hoàn thành được cái bài học của họ và cái mục đích của họ khi ở kiếp sống đó rồi thì họ sẽ rời đi. Và đó không phải lỗi của bạn. Điều đầu tiên mình muốn nhắn gửi đó là không phải lỗi của mọi người. Khi mọi người chứng kiến cảnh một người thân yêu nào đó ra đi trước đó, hãy giải phóng mình khỏi cái cảm giác tội lỗi đó. Và một điều thứ hai nữa mà mình muốn nói đó là khi mà mình nhìn mọi thứ bằng con mắt của sự trí tuệ, không phải con mắt vật lý, và mình nhìn nó với góc độ của hành trình linh hồn á, thì mọi thứ nó sẽ nhẹ nhàng hơn rất là nhiều á. Nó chỉ đơn giản là một thanh niên linh hồn lựa chọn một kiếp sống nào đó, ở một hành tinh nào đó, ở một chiều kích nào đó, và người ta trải nghiệm cái cuộc sống trong cái hiện tướng đó. Và khi linh hồn người ta cảm thấy là ok, cần chuyển thêm một cái bài học mới ở một cái kiếp sống mới, ở một cái hành tinh khác, hoặc là hành tinh đó, hoặc là bất cứ một cái gì mới, thì người ta sẽ dừng ở kiếp sống này và tiếp nối. Song song đó vẫn có luật nhân quả, luật vũ trụ lùm la hết để
để chi phối tất cả các quyết định này. Đó, nó chỉ là như vậy thôi. Mình hiểu lý do vì sao mà Quýt đã rất là thôi thúc Kai phải nhắc nhở mình là phải quay lại cái hành trình của Quýt. Cái hành trình mà Quýt lâm chung mọi người. Thanh niên này chết mà vẫn phải đòi quay phim lại. Cái lúc mà nó buồn, nó đau. Nên là những lúc mình khóc thì mình không quay phim lại được. Tại lúc đó mình bận buồn rồi. Còn lúc mà mình tinh thần ổn định thì mình quay phim lại được. Cho nên mọi người cũng đừng có nghĩ là mình mình chỉ có tỉnh queo không. Mặc dù mình biết được những cái, mình cũng có tu tập, mình cũng có biết về những cái hành trình linh hồn, nhưng mà mình vẫn không tránh khỏi cái cảm giác đau buồn á. Và cũng không tránh khỏi cái việc mình nhìn vào cái hiện tướng, mình nhìn vào cái cơ thể vật lý của người bạn mình đau buồn, mình khóc, cái chuyện đó là bình thường. Nhưng mà nhờ việc mà mình có một góc nhìn rộng hơn và mình tin tưởng vào cái hành trình linh hồn này của từng linh hồn á, thì mình sẽ chuyển hóa được cảm xúc đau buồn nó nhanh hơn. Như mình thì chắc mình buồn khoảng 5 phút hoặc 10 phút vậy đó, và sau đó mình vui lại. Quá vui mà kiểu mình an yên á, mình cảm thấy một cảm giác rất là an yên luôn. Chứ nếu không chắc là tôi buồn cũng lâu á. Có một cuốn sách mà mình nghĩ là mọi người có thể tham khảo, đó là cuốn Hành trình linh hồn của tác giả nào thì tôi quên rồi. Kiếm. Đúng rồi. Làm phiền Kai có thể đọc một đoạn trích nào đó cho các bạn hình dung được. Michael Newton. Dạ. Kai có thể đọc một... Michael Newton. Trường hợp 1 đúng không? Này, đọc hết luôn hả mẹ? Khúc đầu hay chụp lại cho đọc đi. Tôi bị chấm có đọc. biết. Kai đã chụp giùm mình cái trang đầu tiên. Thì hiện tại mình không có cuốn sách ở đây, thì mình muốn chia sẻ với mọi người cái đoạn đầu này để mọi người hình dung được là điều gì sẽ xảy ra cho một linh hồn sau khi linh hồn đó rời bỏ cái cơ thể vật lý nha. Ở đây thì đối tượng nó đã nói là: ôi Chúa ơi, tôi không thực sự chết chứ. Ý tôi là cơ thể tôi đã chết. Tôi nhìn thấy nó ở bên dưới kia, nhưng tôi đang trôi bồng bềnh. Tôi có thể nhìn xuống và thấy cơ thể tôi nằm diệp bí trên giường bệnh. Mọi người xung quanh nghĩ rằng tôi đã chết, nhưng tôi không chết. Tôi muốn hét lên: ê này, tôi không chết. Điều đó thật không thể tin được. Các cô y tế kéo khăn trải giường che đầu tôi. Người thân của tôi thì khóc lóc. Tôi đáng lẽ phải chết, nhưng tôi vẫn còn sống. Điều đó thật lạ lùng, bởi vì cơ thể tôi hoàn toàn chết, trong khi tôi vẫn đang lòng vòng ở bên trên. Tôi còn sống mà. Đây là lời của một người đàn ông trong trạng thái thôi miên sâu, đang sống lại trải nghiệm về cái chết. Lời của ông ta thốt lên ngắn gọn, hồi hộp và đầy hoảng sợ khi ông ta nhìn thấy và biết đến cảm giác khi là một linh hồn vừa rời khỏi cơ thể vật lý. Mọi người chắc là cũng nghe về thôi miên quy hồi rồi, thì đây là một cuốn sách của một chú. Thì chú này đã làm cái ca rất là nhiều ca thôi miên quy hồi, và đây là một trong những ca đó. Thì đối tượng của ca thôi miên này sau khi thoát khỏi cơ thể vật lý nằm trên giường bệnh, thì đối tượng nó thắc mắc là tại sao mọi người lại nghĩ là chú đã chết, tôi còn sống mà. Kiểu cơ thể vật lý của tôi chết thôi, nhưng mà tôi còn ở đây mà. Thì thường mình chỉ khi mà nhìn bằng con mắt vật lý, mình sẽ thấy được cái cơ thể vật lý của cái đối tượng đó chết trong đau đớn, nhìn cơ thể nó xám, mình sẽ rất là buồn. Đương nhiên mình phải buồn thôi, nhưng mà cái phần linh hồn của cái cơ thể vật lý vừa đó, thì cái bạn linh hồn đó vừa mới thoát ra khỏi cơ thể, và bạn đó thấy thường là sẽ thấy nhẹ nhõm, vì không còn chịu cái cơn đau của cơ thể vật lý nữa, và họ bắt đầu nhớ lại họ là ai, họ nhớ lại được cái hành trình linh hồn của mình. Vậy thôi, mọi thứ nó chỉ là như vậy thôi. Mọi người có thể thấy buồn vì cái hiện tướng trước mặt nó đau buồn, nhưng mà xét về cái góc cạnh là về hành trình linh hồn thì nó không phải là cái chết, nó chỉ là một cái sự tiếp nối. Thì đó lý do vì sao mà mình không buồn nữa khi Quýt đi, và mình cũng đủ may mắn khi được nói chuyện với hài cell của Quýt. Vậy thôi. Mình biết là ở ngoài kia có rất là nhiều bạn vừa mất đi một người đó thân yêu, một thành viên gia đình, một người bạn thân, hoặc là một người bạn là thú nuôi, thú cưng. Và các bạn cũng không được trực tiếp nói chuyện với hài cell để mà biết được là
bạn linh hồn nó cảm thấy như thế nào sau khi rời thân, thì các bạn sẽ chắc có thể là sẽ khó để mà chuyển hóa cái nỗi buồn. Thì mình hy vọng cái video này sẽ mang lại cho các bạn một cái góc nhìn mới, một góc nhìn rộng hơn về cái chết, để các bạn có thể cảm nhận rõ hơn về cái sự tồn tại của người bạn mình, người thân của mình. Họ vẫn luôn ở đây, thật sự họ vẫn luôn ở đó, mọi người vẫn dõi theo. Và thiệt ra là mọi người có gặp nhau ấy, mọi người vẫn gặp nhau khi các bạn ngủ, các bạn mơ. Khi các bạn ngủ thì linh hồn các bạn sẽ đi đến nhiều chiều kích khác, mọi người vẫn gặp nhau vẫn bình thường nhưng mà khi tỉnh dậy mọi người lại quên á. Và mọi người, khi mà mình ở cơ thể vật lý mọi thứ nó đắng nó đặc á, khi mình ở cơ thể vật lý thì nó rắn nó đặc và nó chậm hơn, và mình quên hết những cái thông tin khi mình được đến chiều kích khác, nên mình quên mất mình đến từ nguồn, mình là ai, tại sao mình lại đến đây, cho nên là nó khó khăn hơn. Và mình nghĩ là một cái sự chia ly mãi mãi, nhưng mà thực ra nó không phải như vậy. Vậy đó. Tôi nghĩ là Kai cũng có thể chia sẻ cho mọi người một chút, tại vì mẹ Kai cũng mất cách đây 2 năm rồi. 2 năm rồi. Có một cái điều mà giống nhau ở tôi với Kai á, khi mà mình chứng kiến một người thân của mình đang trong trạng thái, gọi là trạng thái cái gì ta, cái cơ thể vật lý nó chuẩn bị tới trạng thái dừng lại á, ngưng hoạt động á, theo cái ngôn ngữ của mình hay gọi là sắp chết á, lâm chung. Đó là tôi với Kai đã thực hành cái chuyện gọi là gì ta, mình định nguồn cho cơ thể vật lý và cho cả cái linh hồn của bạn đó nữa, cái đối tượng đó. Thì với Kai thì lúc đó Kai đọc Ho'oponopono đúng không? Kai đọc Ho'oponopono cho mẹ. Hình như là tôi hát một cái giai điệu mantra của Minta Cần. Đa số là hát bài mantra của Minta Cần. Còn sau đó thì đọc chú. Chú gì? Ho'oponopono. Om Mani Padme Hum. Om Mani Padme Hum, ok. Còn với trường hợp của Quýt thì lúc đó tôi mở Om chanting và mở nhạc tần số cao cho Quýt, và đồng thời tôi nói chuyện với tất cả các tế bào của Quýt. Tôi nghĩ là tôi giao tiếp với tế bào của Quýt rất là nhiều trong cái khúc mà Quýt bị mệt ấy. Thì cái chuyện mà bạn sử dụng cái phương tiện nào á, nó cũng không quan trọng lắm. Tụi tôi muốn nhấn mạnh đến cái tầm quan trọng của việc mình chuyển hóa năng lượng, mình định nguồn cho bạn cơ thể vật lý đó và cái bạn linh hồn đó, để giống như là mình nhắc nhở cho từng tế bào trong cơ thể vật lý đó và cả các bạn linh hồn đó, tất cả các sinh mệnh cấu thành nên cái hiện tướng là một cơ thể đang nằm trước mặt mình, biết được là tất cả các bạn sinh mệnh đó đến từ nguồn, đều được yêu thương, đều được nhớ đến, và các bạn đó có một cái bản thể cao hơn, một cái hành trình dài hơi hơn. Và cái năng lượng của tình yêu thương đó, cái năng lượng của sự chấp nhận đó sẽ giúp cho các bạn đó, như mình nâng cao tần số rung động lên đó, các bạn đó cũng sẽ rung ở cái tần số cao hơn, và cái sự ra đi nó cũng sẽ nhẹ nhàng hơn, sẽ ít bị bám chấp ở thế giới vật chất hơn á. Thì đó là lý do vì sao tôi thấy được là Quýt sau khi Quýt uống nước gừng và tôi liên tục cho Quýt nghe Om chanting thì cái vòng xoay theo chiều bên phải. Mặc dù hiện tướng thì là cơ thể Quýt đang yếu dần, cái trường năng lượng ok, mặc dù cái hiện tướng mà mắt vật lý mình thấy rất là thảm, nhưng và thực ra trực giác của tôi, của mắt đạo lúc đó nó ok nữa, tôi cảm thấy rất là bình thường luôn, tôi không thấy cái năng lượng nào tệ đó nữa. Tôi muốn nhấn mạnh vào cái 2 giai đoạn. Giai đoạn thứ nhất là khi mà bạn được ở gần người thân yêu của mình, lúc mà người thân yêu của mình sắp cơ thể vật lý của họ sắp tắt nguồn á. Thì cái chuyện mà bạn đọc kinh
hoặc là bạn mở nhạc tần số cao, bạn nói chuyện với họ bằng tình yêu thương. Tất cả cái sinh mệnh xung quanh họ bằng tình yêu thương, nó đóng góp rất là nhiều cho cái hành trình tiếp theo của linh hồn họ khi mà họ rời thân vật lý. Và cái thứ hai nữa là khi mà họ đã rời thân vật lý rồi thì chắc chắn bạn sẽ buồn, for sure bạn sẽ buồn, bạn sẽ khóc. Nhưng mà trong cái nỗi buồn và trong cái khóc đó, bạn biết là họ là và bạn cũng vui nữa. Bạn biết là cái hành trình của họ vừa mới chuyển sang một cái chương mới. Mình sẽ chuyển mã cảm xúc buồn rất là nhanh, nó nhanh hơn rất nhiều so với chuyện mà mình không biết những cái này á. Rồi mình biết là họ vẫn ở đây, người ta vẫn ở đây, người ta vẫn theo dõi mình, người ta vẫn đồng hành với mình vẫn gặp họ được qua những giấc mơ, qua những lần mình ngủ. Chỉ là khi mình không nhớ đó, nó nhẹ nhàng và nó vui tươi hơn rất nhiều. Cái chết nó cũng không có gì đáng sợ. Đó là hai điều mà tôi muốn nhắn gửi qua cái video này hết. Còn nếu mà để nhiều chuyện nha, nếu mà để nhiều chuyện mà kể thêm một cái nữa, đó là về sự tái sinh và gọi là gì ta, nhân duyên, thì tôi đã được gặp Quýt trước đó rồi. Trong một lần đi chơi thì có một thanh niên vong. Cái này tôi kể cho mọi người, tôi sợ là mọi người sẽ nghĩ đó theo hướng đáng sợ nha, nhưng mà mọi người hãy nhớ là tất cả những cái gì mà tôi kể nó đều rất là bình thường, đừng có sợ hãi thông qua câu chuyện này. Thì lúc đó tôi đi chơi thì có một thanh niên vong đi theo, đè tôi lúc tôi ngủ, không cho tôi ngủ. Thì sau đó tôi cũng có rủ các bạn vong đó nghe Oh Mani Padme Hum, và tôi có mời thanh niên vong này đi về với nguồn đó, bằng tất cả tình yêu thương lúc đó mà tôi có. Thì bạn này đã về với nguồn, Tôi nhớ lúc đó tôi có nói với bạn vong này một câu là bạn có thể buông bỏ hết những cái chấp niệm của bạn ở cái thế giới vật chất này á. Bạn đã xong cái hành trình ở đây rồi và bạn cứ đi về đi, nếu còn có duyên thì chắc chắn tụi mình sẽ gặp lại nhau. Thì bạn đó là Quýt. sau này thanh niên đã hóa thân lại là Quýt. Đó là giải thích cho lý do vì sao mà lúc mà mới gặp tôi thì Quýt đã rất là thân quen á, và Quýt biết Quýt tên là Quýt luôn. Kiểu như tôi gọi Quýt một phát là nó ok luôn, tao tên là Quýt. Tôi cũng không biết nói gì hơn, tôi rất là biết ơn cái hành trình vừa qua mà tôi được trải qua với Quýt và cả với bạn vong đó nữa. Và Alin là tên của hai sao của Quýt đó. Có rất là nhiều cái thứ để mà tôi không biết là tôi có truyền tải hết được qua cái video này không. Hy vọng là mọi người vẫn cảm nhận được những gì tôi muốn nói. Hy vọng là Alin sẽ thấy hài lòng những gì mà tôi làm ngày hôm nay. Mà Cai không nói gì hết, tôi rủ Cai quay để Cai nói, mà Cai ngồi chỉ react thôi. Thật ra thì trước khi cái video này bắt đầu, thật sự là tôi rất là buồn ngủ á. Thì trong cái lúc nằm đó thì tôi thấy bà Alin bà ngồi trên một cái con dốc á, mà bà ngồi một cách rất chéo ngoảy và bà nhìn kiểu rất là vui và hát cái giai điệu nhí nhảnh á, kiểu cảm giác rất là hồn nhiên. Ý là và bà chỉ ngồi ở đó và bà lắc cái đùi, lắc cái giò, lắc cái chân, chéo ngoảy, hát vui dơ, không làm gì hết, kiểu rất là thảnh thơi. Nó là cái hiện tướng mà sau khi thoát khỏi cái thân vật lý nó như thế. Dù cái hiện tướng ở chiều kích 3D thật sự là nó đang rất là hardcore và trải qua một cái circle vòng đời, nhưng mà ở cái tầng 2 cell thì cảm giác ở đây ghi nhận là mình đã hoàn thành xong được đúng những cái mà mình đã muốn trong cái kiếp sống này. Mình cảm thấy có một cái sự chill á, cảm giác rất là chill sau tất cả mọi thứ. Bởi vậy để chuẩn bị cho cái sự rời thân của mình, thanh niên Quýt đã HSL đã gửi đến Cao một thông điệp là hãy quay video lại. trong lúc đau đớn bệnh hoạn quay video lại, cười chết luôn, thật sự thiệt luôn mọi người, đúng không? Đó, bà nói là bà đã dùng cái tấm thân ngọc ngà của mình, bà đã nguyện vì một cái sự nhân duyên, vì một cái câu nói, vì một cái sự tò mò mà thôi bỏ cái tấm thân ngọc ngà này đi xuống đầu thai một lần. Mà má ơi, làm chó mệt quá má ơi. Chị thấy ôi trời ơi,
làm chói tôi muốn chết. Mấy bạn đi chơi cái đâu gì mà thở hãy cái xong reaction bạn nó chốt lên một câu thôi mốt đi hành trình với nó mệt quá cho mình. Trời ơi trời, tao thật ra là tao đang ở trong cái hiện tướng là con chó đó thôi, nên nó chở mình ở phía sau mà nó hãy kỳ giật mà trời ơi cái đường nó xấu như vậy đó mà nó đi vô đẩy vẫn biết tâm đi má, vẫn đi vô con đường đó. Nhưng mà biết sao giờ, mình ở trong cái cơ thể này rồi, thôi mình thôi gán chịu đi chửi nó sao. Mọi người biết không, Kiên nhẫn lắm má ơi. tôi Hiện tướng rất hiện tướng của Quýt rất là kiên nhẫn nha, nhưng là sự khi hai thằng sale nhìn với cái phản ánh với cái hình đó là đang chửi khắp con rất là nhiều, trong khi cái sự sang xịn mịn, cái sự sang chảnh của mình nó vô cái hiện tướng nó sao mà nó kém sang quá, không chấp nhận được vậy mấy má, không chấp nhận được. Mọi người kể mọi người nghe là tôi đi từ Hội An về Bảo Lộc đó, có một cái đoạn đường rất là gớm. Tôi coi map thì cái đoạn đường đó trong map á, là nó chỉ đường tắt đó mọi người hiểu không, đường tắt. Còn nếu mà không đi đường tắt nó sẽ đi vòng gấp, sẽ phải gấp 5-6 lần. Cái tôi suy nghĩ mọi người, tôi suy nghĩ là mình phải đi đường tắt thôi, tại vì tôi không muốn đi đường vòng. Cái tôi vừa mới vô đường tắt một cái là cái đường nó xấu dã man, nó xấu lồi lõm luôn á. Cái tôi kiểu không sao đâu, không có đoạn nào xấu mãi, chỉ xấu một đoạn thôi. Tôi quay ra Quýt ngồi sau tôi kêu Quýt ơi, khúc đó Quýt đã như là nói đừng có đi vô đường đó, đừng cục mà. Nhưng mà không má, không nghe má, đâu có nghe được, tôi không nghe được, đi thẳng vô một lượt. Tôi kêu Quýt là Quýt ơi thông cảm, cái đường này chắc hơi sốc, con chịu khó nha. Không đi ra, không đi ra. Tôi chạy vô nó sốc rồi, xong mà mọi người biết gì không, nó sốc xong cái nó bộ đoạn nó đẹp hơn một chút. Cái tôi kêu thì ra là nó không sốc nhiều, nó chỉ sốc một chút thôi. Thì tiếp xong lại sốc tiếp, nó sốc mà mọi người biết cái đường nhựa nó bể đâu, nó bể một cục đá tảng. Tôi vẫn tôi nghịch Quýt quá, tôi chở Quýt đi nhông con đường đó. Xong cái Quýt nó không nói gì hết, ngồi sau cái mặt nó gì nè. Cái tôi đi kiên trì miệt mài, tôi đi xong tới một cái bảng cấm đường sạt lở mà Hà Nội đó chứ. Lúc đó tôi kiểu trời ơi là trời đó. Xong tôi quay xe, tôi xin lỗi Quýt liền, xin lỗi Quýt nó không nói tiếng nào, nó vẫn ngồi yên trong cái thùng xe đằng sau. Nó kiểu bởi hiện tướng sang xịn mịn người ta đâu có nói tiếng nào đâu, trên kia người ta má chửi quá trời chửi má chắc là xe cái con này nó khùng, má nó lì cái đường nó cái dấu hiệu là cái đường nó quá xấu rồi vẫn đi vô đó. Một bài học cuộc đời cho mọi người, hãy học được những dấu hiệu. Kiểu như là tất cả mọi người khi biết chuyện của Quýt đều nói tội nghiệp Quýt luôn. Rồi và tôi luôn phải lặp lại cái câu là không có gì tội nghiệp hết trơn á, nó vui lắm. Nó đi xong nó vui lắm. Kiểu nghĩ làm chó là vui lắm, rất vui vẻ. Mọi người đừng có buồn, nhưng mà kiểu mọi người nghĩ tôi bị khùng. Tôi hy vọng là mọi người coi, ai mà có duyên coi được cái video này thì hãy cảm nhận được những gì mà tụi tôi muốn trải nghiệm, muốn truyền tải chứ đó. Và bạn và những người thân yêu của bạn sẽ không bao giờ xa cách nhau, nó chỉ ở cái hiện tướng này thôi. Mình sẽ không còn thấy cái cơ thể vật lý đó nói chuyện nói năng với mình mỗi ngày nữa, nhưng mà họ vẫn ở đó, Bạn gặp được họ qua giấc mơ, bạn gặp được họ trong khi bạn ngủ, và họ sẽ tái sinh nếu đủ duyên. Giống như trường hợp của tôi, Quýt là một trường hợp tái sinh. Sau khi tụi tôi gặp nhau một lần, tôi nghĩ là tôi và Quýt đã gặp nhau nhiều lần rồi. Lần này là một lần mà tụi tôi được biết, mà tôi được biết thôi, chứ còn chắc hẳn là sẽ gặp nhau nhiều lần đó. Hồi nãy chắc là cai buồn ngủ là để được cập nhật lại cái một lần nữa cái tình hình của Quýt sau khi Quýt rời thân. Một trạng thái rất là thoải mái, rất là chill đúng không? Vui vẻ. Thì đó, người ta đang vui vẻ vậy thì mắc gì mình phải buồn, đúng không? 3 cái độ yêu. Mọi người hãy, nếu mà được thì hãy mua cuốn sách Hành Trình Linh Hồn về đọc. Hoặc là nếu mà không đọc được sách thì hãy nghe audio sách nói. Tụi tôi để mã code ở dưới, giảm giá 10%. Giỡn chứ làm gì có. Tới nơi. Rồi, Quýt
ra ngoài chơi đi con. Ui chà, ui chà, ui chà. Mùi của ai á? Mùi của ai á? Hủy mua khắp nơi hả? Đi không? Đi chợ không? Nè, cầm giỏ theo. Mau. Chán. Lúa không nghe lời. Bà nội đi đường này nè. Đi nè con. Đi. Không đi thôi. Không đi thôi nha. Đây con. Đây. Nhanh lên. Mình hoan hỉ lên. Rồi, tuyệt vời quá. Đã tới nơi. Được chưa? Bây giờ mình đã đi được chuyến xe đầu tiên. Xuống Nguyễn này con. Ây da. Quýt ơi. Quýt. Xuống đây. Quýt. Không thèm xuống luôn. Thương quá đi. Gì mà ăn thương quá. Hết rồi. Ăn vậy mà ăn nữa. Ăn gì? Ăn cái nấm vô. Hết rồi con hả? Mặt biết không? Hết rồi. Còn chim mô đâu mà xin. Trời chú muốn biết cái đứa nhỏ ăn không? Có đang không biết? Có đang không? Ui, ăn chuối không? Ăn không? Nó làm thối. Ăn không? Ngon. Cũng được hả? Ăn nỉ lắm mới cho đó, chứ dễ gì tôi cho. Đúng quýt. Tình thương mến thương mỗi người miếng ha. Ăn nữa không? Ý là thì sẽ hiểu là ăn nữa, còn không là không ăn nữa. Ý là không ăn nữa. Không ăn nữa nhưng mà đi qua bên này. Để đó mới cho đó. Tìm rồi đó. Có kiểu qua lần đó. Chà, có bạn chơi sướng chưa? Sướng chưa? Quýt ơi. Quýt. Không trả lời tôi luôn. Hạnh phúc không con? Let go, let go, let go. Đâu rồi? Đây là cái sự gọi là gì ta, xuôi theo dòng. Cứ đi nhưng không có kế hoạch lắm, xong cái tự nhiên cái trong lúc đi thì lại nảy ra một vài kế hoạch nhỏ dọc đường. Tới đi. Cái thác kia sắp tới thác rồi. Ta-da. Trời ơi Quýt ơi, không làm gì quá. Chán ghê, thôi con đây nha. Anh tôi không chơi mấy đứa chân dơ đâu. Ôi. Giờ sao? Dễ thương nha. Trời ơi xinh. Giờ làm sao để em lấy? À lấy cái nón anh đựng đi.
Quýt có đi xuống không Quýt? Có đi xuống phụ Tú không? Con cũng muốn lắm đúng không? Con muốn mà con làm được đúng không? Thôi con chịu khó đi, con nhìn đi. Quýt có biết bơi không Quýt? Quýt biết bơi không Quýt? Quýt, xuống bơi đi Quýt. Kìa. Xuống bơi Quýt, vui lắm Quýt. Quýt từ bỏ bơi rồi. Quýt nghĩ là bơi lội không phù hợp cho mình. Ơn đi. À, Quýt nhỏ tới thăm gì anh Thư hả? Ôi, con đi chơi vui không? Rồi cái này nó cao. À, đau đau. Trời ơi bị điên à. Đau, cắn nhẹ thôi. Trời ơi thôi. Chết tôi mất thôi Quýt ơi. Con đi chơi với bạn Ri đi, bạn Ri đâu? Bạn Ri đâu rồi? Ủa? Ri đi rồi hả? Nãy giờ con có chơi với hai em nhỏ không? Con có chơi với hai em nhỏ không? Có không? Có không? Trời ơi, chết quá đi thôi á. Bye bye nha. Hôm sau tôi chôn Quýt thì một ý nữa tôi muốn nhấn mạnh với mọi người là cái chuyện mình tác ý khi mình gửi cơ thể vật lý của người thân yêu mình về với đất mẹ, về với Gaia, thì mọi người có thể nói bất cứ điều gì làm cho mọi người thoải mái, nhưng mà cái trọng tâm của nó là một cái sự xả ly, một cái sự chấp nhận trong sự vui vẻ. Lúc đó tôi nhớ là tôi có nói với cây cối ở đó, đất đai ở đó và đất mẹ Gaia là Quýt vừa mới hoàn thành xong hành trình của mình, và đây là cơ thể vật lý của Quýt, và hy vọng là mọi người hãy đón chào Quýt như một phần của mình. Khi bạn có một người thân vừa chết đi, bạn sẽ trải qua một thời gian vô cùng khó khăn để vượt qua mối đau khổ vì mất mát đó. Bạn có thể khóc hoài, nhưng hãy nhìn cho sâu. Có một thần dược giúp cho bạn vượt qua nỗi đau khổ đó, để hiểu rằng người thương của bạn không sinh cũng không diệt, không đến cũng không đi. Chỉ vì hiểu lầm mà ta cho rằng người ta thương kia không còn nữa, nghĩa là đã qua đời. Lý do chỉ là vì ta bị vướng mắc vào một hình tướng, một trong nhiều biểu hiện của người đó mà thôi. Khi hình tướng kia không còn thì ta buồn bã. Thực ra người ta thương vẫn còn ở đó. Người đó đang ở bên cạnh, đang ở trong ta và cười với ta. Trong ảo giác, chúng ta không nhận ra người đó. Chúng ta đau đớn vì chúng ta không hiểu. Đám mây không mất đi đâu cả. Người thương của ta cũng vậy. Đám mây biểu hiện trong các hình tướng khác. Người thương của ta biểu hiện một cách khác. Khi hiểu được như vậy, chúng ta bớt đau khổ đi nhiều.